Trứng cút lộn thì chắc đã quá phổ biến, nhưng món cút lộn chiên su thì mới được biết tới một vài năm gần đây. Vị tuy không quá lạ nhưng rất ngon, giòn giòn thơm thơm, hơn nữa lại chấm cùng sốt mayonnaise béo béo càng làm món ăn thêm tuyệt vời hơn nhiều. Nguyên liệu làm trứng cút lộn chiên xù: trứng cút lộn 30 quả, bột chiên giòn 200g, bột chiên xù 200g, trứng gà 1 quả, dầu ăn 200ml, tương ớt 2 muỗng canh, sốt mayonnaise 1 muỗng canh. Cách làm trứng cút lộn chiên xù: trứng cút lộn luộc chín rồi bóc vỏ sạch sẽ, nhớ lấy luôn phần nước trong trứng tiết ra để pha bột cho thêm ngon. Đánh trứng gà vào tô và cho từ từ bột chiên giòn vào, cho phần nước tiết ra từ trứng cút vào bột luôn. Nếu chưa đủ lỏng thì cho thêm nước lọc. Hỗn hợp bột đạt là hỗn hợp sền sệt không quá lỏng. Cho trứng cút vào bột và lăn đều để bột dính khắp quả trứng. Sau đó cho trứng lăn qua bột chiên xù. Nếu bột không đủ bám vào trứng thì có thể làm lại thêm một lần nữa, cho tới khi bột bám trứng đều trứng. Có như vậy khi chiên trứng mới giòn xù và đẹp mắt được. Trộn hỗn hợp tương ớt và mayonnaise với tỷ lệ 2:1 sẽ được phần nước sốt béo thơm ngon tuyệt rồi nè. Chấm trứng cút chiên xù vào phần hỗn hợp này thì ngon tuyệt vời luôn nhé.